Từ lâu, chính quyền Indonesia đã ấp ủ kế hoạch xây dựng một thủ đô mới trên nền tảng một thành phố thông minh, sử dụng năng lượng tái tạo. Trên thực tế, một số bộ phận của chính phủ dự kiến sẽ di dời trong năm nay. Theo Channel News Asia, hơn 10.000 công chức nhà nước và nhân viên chính phủ của Indonesia sẽ chuyển đến thủ đô mới Nusantara ở Đông Kalimantan vào tháng 9 tới, đánh dấu giai đoạn tái định cư đầu tiên trong quá trình di dời thủ đô của Indonesia. Lý do là bởi thủ đô hiện tại của Indonesia là Jakarta nằm trên đảo Java phải đối mặt với nhiều vấn đề như ô nhiễm môi trường không khí, lũ lụt và tắc đường trầm trọng kéo dài. Thêm vào đó, với vị trí nằm ở vùng đất thấp nên Jakarta cũng thường xuyên bị ảnh hưởng bởi những đợt triều cường, thường xuyên hứng chịu lũ lụt vào mùa mưa. Và một trong những lý do lớn nhất cho động thái này là thực tế Jakarta đang thực sự chìm xuống. Việc khai thác nước ngầm quá mức đã khiến thành phố ngày càng bị lún nhanh hơn. Thủ đô Jakarta đang ngày càng trở nên quá tải và chìm tới 25 cm mỗi năm ở một số khu vực, gấp đôi mức trung bình của các thành phố ven biển lớn trên toàn cầu. Tình trạng sụt lún đất ở thành phố này đã khiến Jakarta trở thành một trong những siêu đô thị chìm nhanh nhất thế giới tính đến thời điểm hiện tại. Không nơi nào có thể so sánh với Jakarta, siêu đô thị chìm nhanh nhất hành tinh. Trong 25 năm qua, những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất của thủ đô Indonesia đã lún hơn 16 feet. Các chuyên gia cho biết thành phố có thời gian đến năm 2030 để tìm ra giải pháp, nếu không sẽ quá muộn để ngăn chặn biển Java. Hôm nay, hãy cùng kênh Nhất Thế Giới đi tìm lời giải thích những lý do chính đằng sau sự chìm của thủ đô Indonesia và cùng xem liệu chính phủ đã có những kế hoạch và giải pháp gì để giải quyết vấn đề cấp thiết này nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Tình trạng hiện tại của Jakarta. Nhiều thập kỷ không kiểm soát và khai thác quá mức nước ngầm, mực nước biển dâng cao và thời tiết biến động khắc nghiệt khiến nhiều vùng đất ở Jakarta bắt đầu biến mất. Thủ đô của chúng ta sẽ chuyển tới đảo Borneo, Tổng thống Indonesia Joko Widodo nói trên Twitter năm 2019. Kita tidak bisa terus-menerus membiarkan beban Jakarta dan beban Pulau Jawa yang semakin berat dalam hal kepadatan penduduk. Quyết định di dời trung tâm hành chính và chính trị của đất nước sẽ là hồi chuông báo tử cho Jakarta, nơi hiện có khoảng 10 triệu cư dân đang sinh sống. Chính phủ Indonesia xem đây là giải pháp tối ưu để chuyển thủ đô ra khỏi thành phố Jakarta đông đúc và đang chìm dần, đồng thời góp phần tăng cường phát triển khu vực phía đông Indonesia. Nhà của Rushdie ở gần cảng phía bắc Jakarta, một trong những nơi bị ảnh hưởng nặng nhất do đất đai sụt lún. Mỗi khi có lũ, tôi rất sợ, Rushdie chủ một quầy hàng thực phẩm, cho hay. Tôi suýt chết chìm năm 2007, tất cả đồ đạc bị cuốn trôi và phải bắt đầu lại từ hai bàn tay trắng. Xây dựng trong khu vực hay xảy ra động đất, trên vùng đầm lầy và gần ngã ba sông, nền móng của Jakarta càng bất ổn bởi phát triển thiếu kiểm soát, giao thông đông đúc và quy hoạch đô thị kém. Vào mùa mưa, Indonesia rất dễ gặp lũ lụt. Tình trạng này dự kiến tồi tệ hơn vì mực nước biển đang tăng lên do sự nóng lên toàn cầu. Một phần của kiến trúc nhà thờ Hồi giáo bị bỏ hoang bên bờ sông nhấn mạnh tầm nghiêm trọng của vấn đề, trong khi những vùng nước lớn ảnh hưởng tới đường phố, một số ngôi nhà không thể ở nổi tầng trệt. Anh thấy đấy, Andri 42 tuổi, nói, khi còn nhỏ, tôi hay bơi lội ở đó. Thời gian trôi qua, nước ngày càng dâng cao hơn. Chúng ta cần biết rằng, đất lún và nước biển dâng đều dẫn đến cùng một kết cục, đó là ngập lụt thường xuyên ở một siêu đô thị có nhiều trung tâm mua sắm nhất trên thế giới, hiện đứng thứ 12 về số lượng tòa nhà chọc trời. Henrikus Andi Simamata, giảng viên tại khoa quy hoạch đô thị, Đại học Indonesia, nói Jakarta là thành phố có tất cả mọi thứ. Đó là trung tâm hành chính, trung tâm kinh tế, văn hóa và giải trí. Trong những năm qua, Jakarta đã phát triển không thể kiểm soát thành một siêu đô thị không có hệ thống hỗ trợ môi trường. Cuối cùng thì đó là lý do thành phố đang chìm dần. Tại sao thành phố Jakarta chìm dần? 1. Biến đổi khí hậu. Các vấn đề về mực nước dâng cao trở nên trầm trọng hơn do các đợt sóng lớn, lốc xoáy và sóng do biến đổi khí hậu gây ra. Hơn nữa, Jakarta thường xuyên bị ngập lụt do mưa lớn từ thượng nguồn hoặc mưa cục bộ.
Khai thác nước ngầm không kiểm soát là nguyên nhân chính và tình trạng này ngày càng trầm trọng hơn khi biển Java mở rộng do biến đổi khí hậu. 2. Khai thác nước ngầm quá mức. Jakarta có một số đặc thù riêng. Hầu hết nhà cửa trong thành phố không kết nối với hệ thống cấp nước, do đó người dân buộc phải dùng nước giếng. Khai thác nước ngầm ào ạt là nguyên nhân chủ yếu khiến đất lún. Cách đây 100 năm, thủ đô Tokyo của Nhật Bản cũng ở vào tình thế tương tự. Bơm nước ngầm khiến tốc độ chìm của thành phố còn nhanh hơn Jakarta bây giờ. Sau Thế chiến thứ hai, chính quyền Tokyo quyết liệt cấm khai thác nước ngầm và thậm chí còn bơm thêm nước vào lòng đất. Kết quả rất thành công, Tokyo bây giờ không còn lún nữa. Tính đến thời điểm hiện tại, cứ 3 người dân Jakarta thì có một người không được tiếp cận với nước máy. Thay vào đó, họ phải dựa vào hàng nghìn giếng nước bất hợp pháp rải rác khắp thành phố và làm cạn kiệt từng chứa nước ngầm và làm suy yếu nền đất, tạo điều kiện lý tưởng cho tình trạng sụt lún tiếp theo. Jakarta không có hệ thống cung cấp nước máy ở vùng phía Bắc. Do đó, các ngành nghề kinh doanh và người dân ở khu vực này sống nhờ khai thác nước ngầm. Tốc độ chìm của Jakarta khiến các chuyên gia cực kỳ lo ngại. Tuy nhiên, điều ngạc nhiên là rất ít người Jakarta quan tâm đến điều này, bởi với họ, sụt lún chỉ là một trong vô số khó khăn về cơ sở hạ tầng mà người dân thủ đô phải đối phó hàng ngày. Jan-Jaap Brinkman, một chuyên gia về lũ lụt tại Viện Nghiên cứu nước Deltares của Hà Lan, cho biết tình trạng sụt lún không ngừng, kết hợp với các cơn bão ngày càng dữ dội và mực nước biển dâng cao, sẽ vượt quá khả năng chịu đựng của các bức tường chắn sóng ở Jakarta, sẽ có rất nhiều nước biển tràn vào, nó sẽ không bao giờ dừng lại, sẽ không có lối thoát nào. Mọi người đã đào giếng và khai thác nước ngầm từ nhiều thế hệ nay, vì thế, thật khó để thay đổi suy nghĩ và hành động của họ. Không dễ để họ hiểu được hậu quả của việc khai thác nước ngầm, Nila Adhiani, giám đốc Viện Amta nhận định. Trong khi đó, quan sát viên quy hoạch thành phố Niguno Yoga của Đại học Trisakti nhận định lý do người dân ngần ngại sử dụng nước từ đường ống của thành phố là do nước máy không đảm bảo chất lượng, số lượng và tính liên tục. Ông cho biết thêm, họ phàn nàn rằng chất lượng nước quá tệ, nguồn cung vào mùa khô cũng rất hạn chế. Sadikin cho biết nhiều cư dân trong khu phố nơi ông sống thích dùng nước giếng để tắm rửa giặt giũ và rửa bát, dù họ đều có nước máy. Nước giếng sạch hơn nước máy nhiều. Nước máy vào mùa khô có lúc ngừng chảy hoàn toàn, trong khi nước giếng không bao giờ cạn. Theo báo cáo của Reuters, chính quyền Jakarta thậm chí không tiết lộ hồ sơ về lượng nước ngầm sử dụng. Năm 2014, Thống đốc Basuki Yahya Bernama tuyên bố rằng việc sử dụng nước ngầm bất hợp pháp đã đạt đến mức độ nguy hiểm. Quy định năm 2009 của Bộ Môi trường về việc khôi phục nguồn nước đã thất bại do thiếu cơ chế thực thi. Theo sắc lệnh, các hộ gia đình và tòa nhà thương mại buộc phải ngâm và giữ nước mưa tại khuôn viên của họ trong các ống xi lanh biobor sâu 3 feet. 3. Thiếu cơ sở xử lý nước thải chuyên nghiệp. Một trong những nguyên nhân của tình trạng này là do Jakarta thiếu cơ sở xử lý nước thải chuyên nghiệp. Theo nghiên cứu hồi năm 2019 do Cơ quan Môi trường Jakarta thực hiện, 96% nước từ các con sông đều bị ô nhiễm do chứa chất thải rắn, kim loại nặng và vi khuẩn. Việc thủ đô này thiếu cơ sở xử lý nước thải chuyên nghiệp được cho là một trong những nguyên nhân. Với nguồn nước mặt bị ô nhiễm phần lớn bởi nước thải, Jakarta mua hầu hết nước thô từ bên ngoài thành phố. Nước được xử lý, sau đó phân phối qua một mạng lưới đường ống, một số trong đó đã hơn 100 năm tuổi. Nước bị rò rỉ, khoảng 40% lượng nước bị mất trên đường đi và phần lớn lượng nước còn lại bị ô nhiễm trở lại khi chảy qua hệ thống. Ngay cả những người có thể tiếp cận nước máy đôi khi cũng thích khai thác các giếng bất hợp pháp thay vì trả tiền cho BAMJA để lấy nước mà dù sao cũng không thể uống được. Năm nào Jakarta cũng lụt, thủ đô có quá nhiều nước vào một số thời điểm nhất định, song hệ thống quản lý nước của chúng tôi rất kém. Niguno Yoga, chuyên gia quy hoạch đô thị từ Đại học Trisakti, Jakarta, nhận định. Hầu hết hệ thống cống thoát nước ở Jakarta đều chảy ra các con sông, ao hồ gần nhất. Việc khử muối nước biển để lấy nước sạch cũng không khả thi, vì rác thải ở sông cuối cùng sẽ trôi ra biển, ông Yoga nói thêm. Do sông hồ ô nhiễm nghiêm trọng, 94% nước máy ở thủ đô phải lấy từ các tỉnh lân cận như Tây Java và Banten. Jakarta hiện có 6 cơ sở xử lý nước nhưng chúng chỉ có thể cung cấp 6% nhu cầu nước máy của thành phố. Elizabeth Tarigan thuộc Cơ quan Tài nguyên nước Jakarta cho biết thành phố đang có kế hoạch tối ưu hóa các ao trữ lũ để hoạt động như hồ chứa, đồng thời xây dựng thêm cơ sở xử lý nước có khả năng lọc bỏ chất ô nhiễm. Nhưng Jakarta không có đủ tiền để tự quản lý hệ thống nước.
Thành phố cần một đối tác tư nhân, không chỉ giúp vận hành các nhà máy xử lý nước, mà còn giúp đầu tư nhiều hơn nữa. Judy Irawan, giám đốc cấp cao của BAMJA, cho biết. Bốn, kế hoạch kém. Theo một báo cáo của phương tiện truyền thông, tăng trưởng kinh tế đã làm trầm trọng thêm tác động của sự sụt lún. Khi các khu định cư có xu hướng phát triển gần các vùng trũng thấp, tác động của giảm phát, chủ yếu là do khai thác nước ngầm, được khuếch đại. Theo cùng một báo cáo, số hộ gia đình ở các vùng bờ biển nguy hiểm của Indonesia là 47,2 triệu vào năm 2010, khiến nơi đây trở thành một trong những vùng lớn nhất thế giới và tăng 35% kể từ năm 1990. Phát triển kinh tế trong những thập niên gần đây đã làm thay đổi thành phố từ đô thị thấp tầng thành một rừng tòa tháp cao tầng ngày một dày hơn. Trọng lượng của những tòa nhà đang nghiền nát mặt đất yếu bên dưới. Thành phố đang chìm xuống, trong khi nước biển ngày càng dâng lên. Các cao ốc, nhà chọc trời mới xây tạo sức nén lên nền đất, làm vấn đề sụt lún nghiêm trọng hơn. Nếu không có đủ lượng nước ngầm bổ sung, quá trình đô thị hóa không được kiểm soát có thể gây ra hậu quả thảm khốc. Các sự kiện lũ lụt ở Chennai, Tamil Nadu năm 2015 là kết quả của điều này. Chính phủ đã có những giải pháp nào để tăng cường khả năng phục hồi? 1. Tối ưu hóa các hồ dự trữ lũ. Tính đến năm 2022, hơn 90% khu vực ven biển của Jakarta đã nằm dưới mực nước biển. Thành phố theo đó càng dễ bị ngập lụt. Việc các con sông không thể đổ ra biển nếu thiếu sự hỗ trợ của các trạm bơm cũng làm trầm trọng thêm tình trạng ngập úng và ảnh hưởng đến hàng nghìn hộ gia đình. Dù chính quyền thành phố đã đưa ra nhiều giải pháp, song có lẽ việc giải quyết tình trạng khai thác nước ngầm nói dễ hơn làm. Chính quyền thành phố Jakarta đã tìm cách giảm thiểu lượng nước ngầm tiêu thụ của các khách hàng lớn để giảm tác động của nguồn chính gây sụt lún đất. Tuy nhiên, thực sự không có nguồn nước nào khác. Theo báo cáo, chính quyền địa phương Jakarta vẫn không thể cung cấp nước sinh hoạt cho 9 triệu cư dân thành phố và 15 triệu người khác làm việc và đi lại trong thành phố vào ban ngày. Điều trớ trêu là Jakarta thiếu nước sạch nghiêm trọng dù được bao quanh bởi nhiều sông hồ. Thành phố có 13 con sông chảy qua, cùng 117 ao hồ lớn nhỏ, song chúng đều bị ô nhiễm nặng do chất thải công nghiệp và sinh hoạt, khiến nguồn nước này không đủ an toàn để sử dụng. Để cải thiện mức độ tin cậy trong việc cung cấp nước máy cho người dân, bà Tarigan, điều phối viên đối thoại về nước, cho biết giới chức đang mở rộng mạng lưới đường ống của thủ đô. Jakarta cũng đang lên kế hoạch tối ưu hóa các hồ trữ lũ để chúng có thể hoạt động như hồ chứa. Mục tiêu của chúng tôi là bao phủ 100% diện tích Jakarta vào năm 2030. Điều này đòi hỏi khoản chi lớn và chúng tốn kém hơn rất nhiều so với việc xây dựng cơ sở hạ tầng ở một khu vực chưa phát triển, bà Tarigan nói. 2. Xây dựng hệ thống thoát nước đứng hay cống dọc. Chính quyền thành phố nhận thức được rằng vấn đề này phải được giải quyết nhanh chóng. Muslim Muin, một chuyên gia về thủy động lực học và là cố vấn của thống đốc Jakarta Anies Baswedan, nói rằng các nhà chức trách đang cố gắng giảm thiểu vấn đề bằng cách xây dựng hệ thống thoát nước đứng hay cống dọc. Nếu mỗi ngôi nhà được trang bị một cống dọc, một ngôi nhà rộng 100 m² có thể hấp thụ 3.650 mét khối nước mưa mỗi năm, đồng thời ngăn nước ngầm bốc hơi. Với lượng nước hấp thụ nhiều như vậy, sẽ không có vấn đề gì vì người dân chỉ sử dụng một phần nhỏ của lượng nước ngầm đó, ông nói với CNA. Cho đến nay, chính quyền Jakarta đã xây dựng 72.000 cống dọc khắp thành phố, và ông Muin tuyên bố rằng tình trạng sụt lún đất đã chậm lại ở những khu vực có hệ thống thoát nước như vậy. Tarigan của Cơ quan Tài nguyên nước nói thêm rằng một quy định được đưa ra để hạn chế việc sử dụng nước ngầm. Quy định năm 1998 yêu cầu người dân phải xin giấy phép mới có thể khai thác nước ngầm. Tuy nhiên, quy định này nhiều khi không được tuân thủ. Chúng tôi sẽ bắt đầu thực thi quy định này nhưng sẽ thực hiện dần dần ở những khu vực đã có nước máy. Chúng tôi sẽ xử phạt nếu người dân vi phạm, bà nói. Bắt đầu từ năm 2023, Jakarta sẽ cấm sử dụng nước ngầm ở 9 quận có hệ thống nước máy toàn diện và tiếp tục mở rộng chính sách này sang các khu vực khác, cũng như sẽ xử phạt các trường hợp đào giếng trái phép. Tuy nhiên, chuyên gia trắc địa Andreas cho rằng chính quyền Jakarta trước hết nên tìm kiếm giải pháp thay thế đáng tin cậy cho việc khai thác nước ngầm. Ông Andreas đặt câu hỏi, trách nhiệm cung cấp nước thuộc về chính phủ, điều này được quy định trong hiến pháp. Nếu chính phủ không làm được điều này,
họ làm sao có thể ngăn người dân khai thác nước ngầm. 3. Dự án Garuda vĩ đại và các đảo nhân tạo. Để phòng ngừa bảo vệ thị trấn khỏi cơn bão nước biển, chương trình phát triển bờ biển tích hợp thủ đô quốc gia cũng đang được triển khai. Chương trình này cũng bao gồm việc xây dựng một bức tường chắn biển khổng lồ. Đê biển khổng lồ hay Garuda vĩ đại, do có hình dáng giống Garuda, nhân vật trong huyền thoại Hindu hiện diện trong quốc huy của Indonesia, nửa người nửa đại bàng và là thần của sự bất tử, được triển khai. Kế hoạch xây các đảo nhân tạo trong vịnh Jakarta, nơi đóng vai trò vùng đệm trước biển Java, cũng như kế hoạch xây đê chắn biển đã được phê duyệt. Phức hợp công trình trị giá 40 tỷ đô la Mỹ bao gồm bức tường chắn nước dài 24 km và 17 hòn đảo nhân tạo có chức năng mở hoặc đóng vịnh Jakarta. Với thời gian xây dựng 40 năm, dự án sử dụng công nghệ, kỹ thuật và kinh nghiệm của Hà Lan, quốc gia rất thành công và nổi tiếng thế giới về những công trình ngăn nước biển, chống ngập và lấn biển. Nhưng không có gì đảm bảo dự án 40 tỷ đô la Mỹ bị trì hoãn nhiều năm nay sẽ giải quyết được nguy cơ bị nhấn chìm của thành phố. Tường chắn từng được thử nghiệm, một bức tường bê tông dọc bờ biển quận Rasdi và các khu phố có nguy cơ ngập cao đã bị nứt và đang có dấu hiệu chìm xuống. Nước thấm qua đê, chảy vào các con phố chật hẹp và tấn công những khu dân cư nghèo trong thành phố. Việc xây dựng được khởi công ngày 9 tháng 10 năm 2014. Giai đoạn đầu của dự án Garuda vĩ đại là xây dựng bức tường dày 1,8 m ở phía trong bức tường cũ nhằm kéo dài khả năng chống chịu của Jakarta. Hiện thành phố này có tới 13 con sông và nhiều con rạch. Một số con rạch chảy vào hồ giữ nước lũ. Tiêu tốn hàng chục tỷ đô la Mỹ. Ngày 10 tháng 1, tại Jakarta, Bộ trưởng điều phối các vấn đề kinh tế Indonesia Erlangga Hartarto công bố kế hoạch mới nhất cho siêu dự án tường chắn biển ở Jakarta. Dự án cần 3 giai đoạn để hoàn thành, kéo dài đến năm 2040, trong đó 2 giai đoạn đầu cần 164,1 nghìn tỷ ruby, 10,5 tỷ đô la Mỹ, còn giai đoạn thứ 3 chưa thể thống kê. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Indonesia Prabowo Subianto cho biết 60,60 tỷ đô la Mỹ là số tiền cần thiết cho dự án để giải quyết các mối lo ngại của Java. Hà Lan đã làm điều tương tự và họ mất 40 năm cho việc đó. Thách thức là phải có những nhà lãnh đạo chính trị có thể nhìn xa trông rộng và sử dụng tất cả nguồn lực trong thời gian từ 40 đến 50 năm, ông Subianto nói. Ý tưởng xây tường chắn biển đã được ấp ủ hơn một thập kỷ nay, song mới được khởi động lại gần đây khi Jakarta trở thành tội phạm có tốc độ chìm nhanh nhất thế giới do khai thác nước ngầm quá mức và phát triển đô thị, trong khi mức độ ngập lụt do thủy triều đã tăng lên tới 200 cm trên năm. Nếu hoàn thành, dự án sẽ bao gồm việc xây dựng một con đê dọc sông và bờ biển dài 120 km vào năm 2030, một bức tường chắn biển ở phía đông và tây Jakarta vào năm 2040 và một hồ chứa ở cuối tường chắn vào năm 2050. Mục tiêu của Jakarta là hoàn thành giai đoạn đầu của chương trình xây dựng đê ven biển thuộc dự án phát triển ven biển tổng hợp thủ đô quốc gia NCICD vào năm 2027. Cho đến nay, 13,46 km đê biển theo kế hoạch đã hoàn tất. Dự án tường chắn biển cũng nhằm giải quyết vấn đề cấp nước ở Jakarta, nơi vốn phụ thuộc vào việc khai thác nước ngầm. Bức tường này sẽ bao gồm một hồ chứa để trữ nước mưa, nước sông và cung cấp nước sạch cho thành phố. Ông Hartarto ước tính lụt ở vùng ven biển Jakarta gây thiệt hại 2,1 nghìn tỷ ruby một năm, 135 triệu đô la Mỹ và có khả năng tăng lên 10.000 tỷ ruby một năm, 642,7 triệu đô la Mỹ trong thập niên tới. Xây tường chắn biển không phải giải pháp lâu dài, HRI Andreas, khoa học gia ngành trái đất, Viện Công nghệ Bandung, nói. Chúng tôi cần phải tiến xa hơn và thay đổi hệ thống quản lý nước. Bức tường biển khổng lồ vẫn đang trong giai đoạn thiết kế. Hà Lan và Hàn Quốc đã hứa hẹn tài trợ tổng cộng khoảng 18 triệu đô la Mỹ cho các nghiên cứu thiết kế và khả thi. Nhưng nguồn tài chính cho việc xây dựng chưa biết đến từ đâu và chính phủ cũng chưa công bố ngày bắt đầu. Mặt khác, việc xây dựng thủ đô mới trên đảo Borneo dự kiến sẽ bắt đầu trong năm nay và hoàn thành vào năm 2045. Vẫn còn nhiều lo ngại. Những ý kiến phản đối cho rằng siêu dự án tường chắn biển sẽ chỉ làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng sinh thái và xã hội trong khu vực. Họ kêu gọi chính phủ áp dụng cách tiếp cận thân thiện với môi trường hơn.
Để làm chậm tốc độ chìm và giảm áp lực với Jakarta, Indonesia đã hạn chế khai thác nước ngầm cũng như thúc đẩy tiến độ xây dựng thủ đô mới Nusantara trị giá 34 tỷ đô la Mỹ trên đảo Borneo. Dù vậy, tại sự kiện ngày 10 tháng 1, một số chuyên gia cũng đề xuất các giải pháp thay thế thân thiện với môi trường hơn để giảm mực nước triều dâng, theo hãng tin Bena News. Ý tưởng xây tường chắn biển cho Jakarta được đề xuất lần đầu vào năm 2010, song đã vấp phải sự phản đối của một số nhóm hoạt động môi trường và các chính trị gia địa phương cho rằng dự án sẽ ảnh hưởng đến sinh kế của nhiều người và gây tổn hại cho hệ sinh thái biển. Liên minh các nhóm môi trường và xã hội có tên Male Dadi Segoro cho rằng thay vì giải quyết các vấn đề sụp lún và ngập lụt ven biển, dự án có thể sẽ thu hẹp ngư trường, đe dọa sinh kế của nhiều người vốn phụ thuộc vào biển. Trong khi đó, quan sát viên quy hoạch thành phố Niguno Yoga của Đại học Trisakti nhận định nguyên nhân chính gây sụp lún ở ven biển phía Bắc Java là do tình trạng khai thác nước ngầm không kiểm soát, vì nguồn cung nước sạch hạn chế và nhu cầu nước lớn của các tòa nhà và ngành công nghiệp. Các xe tải hạng nặng cũng tăng thêm áp lực cho vùng đất phù sa ở ven biển phía Bắc hòn đảo. Tại sao không chọn hoặc kết hợp với một cách tiếp cận thân thiện môi trường hơn, chẳng hạn như phục hồi vùng duyên hải Jakarta và trồng rừng ngập mặn như một rào chắn tự nhiên để giảm triều dâng và sóng thần, những cách rẻ hơn và dễ hơn, ông Niguno nêu kiến nghị. Hiện nay, Bộ trưởng Quốc phòng Prabowo Subianto đang dẫn đầu các cuộc khảo sát cử tri cho vị trí tổng thống. Trong buổi lễ công bố kế hoạch xây tường chắn biển vào ngày 10 tháng 1, ông Subianto tiết lộ dự án cần khoảng 40 năm để hoàn thành. Do đó, ông Subianto cho rằng vấn đề lớn nhất là không rõ các nhà lãnh đạo chính trị có đủ tập trung, tư duy và có tầm nhìn về dự án hay không. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.